Anh em mà đang xem cái đường hàn trên máy hàn mic 281 móc eo này, đầu cấp dây rời của máy hàn Chí Việt nhá. Và đây là cái mẫu máy hàn mic 281 bên em. Đầu cấp dây là dài 5 m này, mỏ hàn mic là 5 m này, phụ kiện là đi kèm đầy đủ nguyên bộ cho anh em. Máy thì chạy được điện 220V, phù hợp cho anh em làm tại nhà, xưởng hay đi công trình. Máy thì hàn thì cực êm này, anh em nghe dòng hàn này cực giòn luôn. Bắt mát thì cực nhạy này, bấm phát là ăn ngay. Máy thì chạy cực ổn định, hộp quang đều và ít bắn xỉ. Nếu anh em quan tâm cái mẫu máy hàn mic 281 này thì có thể liên hệ với cả máy hàn Chí Việt nhé.